Xin chào. Rất đúng Lâu giờ. ngày không gặp, khỏe không? Khỏe. Phải hôn tay chứ, bắt vậy thôi hả? Mùi mắm tôm. Welcome to Bar Stories. Đầu tiên để giới thiệu Linh một tí về cái địa điểm này. Hồi xưa nó là một cái nhạn khác, nhưng mà nó đã renovate lại thành Le Royal Sài Gòn. Đây là cái không gian mà quầy bar, và bên trong đây có fine dining nữa, thì rất là sang chảnh. Linh có đi ngang qua đi ngang lại và luôn luôn nhớ Majestic, nhưng mà chưa thực sự bước vào trong cái không gian này. Ở đây thì mình có một cái menu đồ uống rất là sáng tạo, nhưng mà trước tiên thì cho Uyên Linh một cái ly collagen. Linh đã từng uống qua rồi. Thì hôm nay làm cho Linh một cái ly collagen gold, có một gọi là cô nàng quyến rũ. Dustin làm luôn hả? Dustin làm luôn. Siêu vậy? Olive hả? Dứa. Dứa nữa hả? Pineapple. Dễ chịu. Đây là cranberry juice. 50ml rồi. Raspberry puree. Sau đó mình cho một chai collagen gold này vô. Sáng nào cũng vậy, lắc chút xíu rồi phải dụ luôn. Cheers. Dustin cũng uống một ly collagen với trà xanh. Ok. Thôi tôi phải pha rượu luôn tôi mới nói chuyện được với lại Uyên Linh, chứ không có rượu nói chuyện được. Ok, cái này mình dùng whisky single malt Talisker. Cái này là Porto wine, nồng độ cồn của nó cao hơn là những cái loại wine để họ tí. Ricard là một cái loại liquor có hương hồi. Rửa tay chưa vậy? Rồi. Đá này có gì trỏng không? Hoa. Cúc nữa. Có hoa, có cúc, hoa dại. Thông tháng là Linh đi thi Idol năm 2010. Dustin còn nhớ, Dustin coi trên TV. Dustin rất thích. Tại vì có một nhân tố hát được nhạc nước ngoài mà rất là international. Mà Dustin biết là Uyên Linh cũng phải trải qua rất là nhiều những cái cuộc audition không thành công rồi, đúng không? Uyên Linh nghĩ là mình may mắn hay là thật sự là mình đã nỗ lực hết mình? Linh nghĩ cả hai. Khi mà mình đang thực sự ở trong một cuộc thi á, thì mình mới biết được mình đã cố gắng như thế nào. Nhưng mà nếu không có yếu tố may mắn thì cũng khó. Ví dụ như ở vòng thứ 5 á, khi mà Đăng Khoa bị lọt. Đúng. Nếu cái đó không phải là một cái yếu tố, nó không phải là một cái cú twist bất ngờ đó, thì có phải là mọi người cũng không có để ý nhiều. Với đề nghị của Đăng Khoa ngày hôm nay, Đăng Khoa sẽ là người chia tay chương trình, và Uyên Linh sẽ không phải hát bài hát chia tay trong buổi tối ngày hôm nay. Không phải là Linh chảnh, nhưng mà ý là Linh có rớt ở cái vòng đó thì ban giám khảo cũng cứu Linh thôi. Thì Linh nghĩ là nếu Linh rớt
Thì mà sao biết ban hay giám khảo vậy? thì Linh thì cái đó là tại vì mình đã cố gắng mà mình có một chút xíu tự tin, nhưng mà ý Linh làm cái việc em Hoa dừng lại, tình nguyện dừng lại, rồi Uyên Linh đi tiếp, và ban giám khảo suốt một mùa thi đã không cần một cái trợ giúp, thì cái cuộc thi nó đã hấp dẫn hơn rất nhiều. Đó là may mắn không chỉ cho riêng Linh mà Linh nghĩ là cho cả một cái season đó nói chung. Thế còn Văn Mai Hương thì sao? Văn Mai Hương cũng là một trong những nhân tố đem lại may mắn cho cuộc thi. Nếu như đối thủ của Uyên Linh không phải là Văn Mai Hương thì cuộc thi nó cũng không có gay cấn đến như vậy. Lúc nào cũng phải xem là đối thủ của mình, xong rồi thật ra là phải có người này đối với người kia, hai cái màu nó phải chọi nhau đến ngày cuối cùng. Năm đó người ta gọi Uyên Linh là hiện tượng âm nhạc. Có nghĩa là sao ta? Hiện tượng có nghĩa là một cái sự đột phá trong một cuộc thi truyền hình thực tế chẳng hạn. Có một thí sinh mà dám hát những ca khúc nhạc nước ngoài, đó là một cái cuộc đột phá rồi chẳng hạn. Linh không để ý, tại vì trước đó Linh đi học á, với lại Linh ở ngoài Hà Nội, những cuộc thi mà Linh theo dõi và Linh tham gia đó hầu hết nó là chính thống. Ví dụ như Sao Mai chẳng hạn, Sao Mai Điểm Hẹn thì là nhạc pop Việt Nam bình thường thôi. Thì Linh không để ý nhiều tới cái đời sống âm nhạc trong Sài Gòn mình đâu. Vậy bây giờ còn để ý không? Bây giờ có để ý chứ. Có biết những cái hiện tượng âm nhạc đang diễn ra ở đây không? Chẳng hạn như Chi Pu. Biết. Miu Lê, yes. Miu Lê biết. Miu Lê là sợi Google Dương cầm chỉ ra thấy đàn piano. Chính xác. Linh vừa mới đáp máy bay xuống, Linh mở ra Facebook, Linh thấy cái tiết đó, Linh cười cả đêm luôn. Quá vui, quá dễ thương luôn. Thấy một câu nói xuất sắc. Xuất sắc. Chỉ hả? Tức là Google Dương cầm vừa đủ đàn piano. Nhưng mà đằng sau đó thật sự là Uyên Linh có bao giờ nghe Miu Lê hát chưa? Sao lại không? Bởi vì là phim Em Là Bà Nội Của Anh, Linh có một cái vai nhỏ, anh Nguyễn Hải Phong, xong tới Uyên Linh, xong tới anh Quang Dũng là ngồi ở dưới chấm gì đó. Thì Linh đã biết Miu Lê rồi, và Linh nghe Miu Lê hát bài Tuổi Nào Nhìn Lá Vàng Uống Chiều Nay. Thì ở đây mình không nói hay dở, mà Linh nói nó phù hợp cho tai nghe của đối tượng nào, của lứa tuổi nào. Rõ ràng là nếu như là Linh hoặc là lớn tuổi hơn Linh nghe Miu Lê hát như vậy thì thấy nó cũng bình thường thôi, nó sẽ trôi qua. Nhưng với mấy em nhỏ hơn, đúng rồi, chỉ biết tới Miu Lê thôi. Nếu không có Miu Lê hát nhạc Trịnh thì mấy em nhỏ đâu có biết được nhạc Trịnh. Chính xác. Đồng ý không? Đồng ý. Cho nên là không có ai chê ai, không có sai hay đúng. Linh nghĩ vậy nè, mình xác định vai trò của mình ha, nhà sản xuất, music producer, là phải góp ý thẳng thắn và bằng một cái chuyên môn không ai có thể cãi lại được, hoặc là có thể bẻ lại theo một cái đường hướng nào đó. Còn việc của thí sinh, ca sĩ, thí sinh thì lại có hai kiểu, một là entertainer, hai là ca sĩ dòng đứng một chỗ hát, hiểu không? Thì kiểu như vậy. Thì bây giờ mình coi mình phải xác định mình ở cái chỗ nào thì mình cứ vậy mình làm. Ca sĩ hát thì cứ hát, thì hát bình thường nhưng mà nhảy đẹp, phải ăn mặc phải đẹp, mặt mũi phải đẹp, phải thỏa mãn tầm nhìn. Đó, những cái phần nhìn đó. Phần nhìn. Còn producer thì phải chửi thôi, phải chê thôi. Nếu mà không gay gắt, nếu mà không quyết liệt thì làm sao mà sản xuất được cho ai, đúng nào? Ai nói cái gì cũng vân vân dạ dạ cũng cười trừ thì chẳng sản xuất được gì cho ai hết. Vậy chứ trong thời hiện tại bây giờ Uyên Linh thấy một cái tên nào, một cái nghệ sĩ nào mà phải gọi là có thể gọi là đứng hát không á mà hay á, trẻ hơn mình đấy. Trẻ hơn Linh phải không? Trung Quân đại diện cho bên dòng nhạc đứng hát đúng không? Còn dòng nhạc mà đứng nhảy hát Chi Pu thì sao? Đẹp mà, rồi xong rồi quảng cáo nhìn cũng thích nữa. Tìm một nơi đâu xéo đơn lối mà trời ơi đường sao tăm tối. Nhưng mà như vậy có nghĩa là họ mượn âm nhạc để bán quảng cáo không? Mình đang dùng từ entertainer mà. Mình đang nói là star, ngôi sao đúng không nào? Ngôi sao của cộng đồng. Wow. Có những người họ cảm thấy họ hát quá không có chấp nhận được, thì nếu là Uyên Linh đứng ở dưới một cái sân khấu, một ca sĩ hát như vậy trên đó, Uyên Linh sẽ như thế nào? Linh thấy cũng bình thường thôi. Linh nghĩ là cô này hát dở chắc lần sau không nghe. Nhưng mà Chi Pu đóng quảng cáo Linh thích. Chi Pu chụp hình shot nào Linh thấy đẹp Linh cũng thích, ví dụ như vậy. Ở đây là tất cả mọi người đều bình đẳng như nhau và họ có quyền dùng nhiều cách thức. Như vậy họ không được gọi là ca sĩ thôi đúng không? Có gọi Chi Pu là ca sĩ không? Mình không gọi Chi Pu là ca sĩ. Vậy điều kiện để gọi là một ca sĩ là gì? Hát hay. Chỉ thế thôi. Phải thôi, ca sĩ mà. Trải qua
rất là nhiều. 3 năm mà Linh nói là Linh chuẩn bị cho một cái album, nhưng mà Tú mới tin. Có công việc nào làm khác ngoài chuyện làm ca sĩ không? 3 năm. Gần 1000 ngày đó. Chắc chắn là Linh phải có một cái công việc khác cho mình, chứ không thể nào mà đeo đuổi một cái album 3 năm. Đâu có. Vậy là mọi người nhầm rồi. Nhân đây Linh nói cho Dustin nghe ha. Tại đời sống ở đây đắt đỏ mà. Linh không những sống thoải mái để đeo đuổi CD Vol 3 của mình mà còn sống rất tốt. Mọi người có thể nghĩ rằng là mấy cô ca sĩ này không có bao giờ lên báo ha, không có bao giờ thấy YouTube quảng cáo hay gì ha, biết mấy cô làm gì, ăn gì, sống bằng gì. Nhưng mà đó là một món quà dành cho ca sĩ kiểu đứng một chỗ hát. Tụi Linh rất nhiều event. Event của Linh đủ sống, show bán vé của Linh đủ sống để Linh có thể tái đầu tư nữa. Vẻ bề ngoài, quần áo, son phấn, giày dép. Mình chờ đợi, mình mua ca khúc. Thường thì Linh không có đặt hàng, hầu hết là nhạc sĩ viết xong gửi cho Linh. Gửi thẳng luôn. Nói là Linh ơi, nó phù hợp, tôi nghĩ bài này Linh hát được. Thì có nghĩa là họ nếu vậy là Linh đã đi tìm một rồi. cách thụ động rồi sao? Ví dụ như họ, đó là tại sao mà nó kéo dài đến 3 năm. Tại vì mình chờ đợi họ gửi cho mình thì có phải là nó bị thụ động quá so với cái công việc của mình không? Mặc dù là mình chờ đợi, nhưng mà mình chờ đợi những người phù hợp với mình. Ví dụ như Linh thấy là Phạm Hải Âu phù hợp với kiểu của Linh. Trong đĩa mới của Linh á, có 2 bài thì một bài đã sẵn rồi. Linh vẫn chờ Âu thêm một bài nữa. Thì trong cái quá trình Linh chờ, Âu có gửi vài bài, nhưng cuối cùng Linh chỉ nói là đây, bài này là bài Linh cần. Tức là mình có chờ đợi, nhưng mà mình chờ đợi cái người phù hợp. Trong album này thì Linh thích nhất là bài nào? Không mà chọn một bài để mà gọi là chủ đề cho album. Nó phải rất nhiều khía cạnh nó mới tạo nên được một cái portrait. Thì thôi cứ coi như là single đầu tiên đi ha. Bài hát của em là chủ đề. Và Linh thấy rằng theo cái gu thưởng thức của Linh, đó là một bài hát vừa có thể dễ tới gần với mọi người, nhưng vẫn là một cái bài hát mà nó có một cái điểm sáng riêng. Thì nhạc sĩ là một cô gái Hà Nội, sinh năm 95, là năm nay nhiêu nhạc tuổi? của Trang 95, 22. 22 tuổi, lúc đó là Linh còn chưa tốt nghiệp đại học, kiểu như vậy. Nhưng mà cô ấy viết nhạc, viết lời, tự hát, tự arrange, tự phối. Nó có cái gì đó nó rất là fresh, nó rất là mới. Thành ra là Linh nghĩ đây sẽ là một cái tâm điểm. Linh mới chọn cái bài hát của em, nó làm cái giống như làm cho một cái khởi đầu thật là mới, khởi đầu mới để cho cái sự quay lại của Linh. Giới thiệu với Uyên Linh là chúng ta sẽ có một bạn guitarist ở đây sẵn sàng cho Uyên Linh. Không gian này rất phù hợp để Linh cất tiếng hát. Hát piano nhưng mà giờ hát guitar được không? Được, đây là phong cách guitar đâu. Ngày đông mưa rất cao, trên cao mây ngang đầu, 1, 2, 3 bước chân lạc lõng. Dòng xe ơi vút đi, đi theo con phố dài, lung lay những cành lá, giấc mơ chờ trụi cuối. Em cứ ngân nga một bài hát của người ta, bài hát của em là tình ca buồn thương lắm, bài hát của em là lời yêu gửi trong xương. Bên những ngây thơ ngày xưa xa vắng, em cứ ngân nga từng lời hát của người ta. Lời hát em viết ra là những đớn đau ngút ngàn, sẽ nát con tim ai vụn vỡ. Đây là trò chơi rất là classic của Bar Stories, thần giao cách cảm.
Trong đây là một cái sắp những câu hỏi. Mỗi người thay phiên cầm lên đọc một câu hỏi và đến 1, 2, 3 chúng ta cùng trả lời. Nếu mà trả lời giống nhau thì chúng ta thoát. Nếu chúng ta trả lời khác nhau thì mỗi đứa. Trong đây nha, 3 ly là nước lọc, còn 3 ly là nước thần thánh. Chút nữa phải bò về nữa hả? Bây giờ Uyên Linh nói là tôi chấp nhận luật chơi này đi. Tôi chấp nhận luật chơi này. Hèn quá, nói lớn lên. Chị hát lớn được thôi, không nói lớn được. Tôi chấp nhận luật chơi này. Thấy ghê quá, nhìn giống như điên vậy đó. Chảy mồ hôi luôn nè. Dustin làm trước. Tháng thích nhất trong năm là tháng 1, 2, 3 tháng 10. Dạ. Tại sao? Tháng sinh nhật. Không vậy thôi. Tôi cũng vậy, tháng 10 tháng sinh nhật. Nhưng mà Uyên Linh là 31 tháng 12 mà. Đi học 1 tháng 1 năm 88. Tại vì sinh vào ngày 31 tháng 12. Nếu mà đi học với các bạn năm 87 á, nhỏ xíu con à. Cho nên mẹ sợ, mẹ cho đi học sang năm 88 để bằng mấy bạn nhưng vẫn nhỏ cho nên hơn. nhưng mà làm chùm người ta phải không? Hồi học lớp lá nó lúc mà đi học đúng năm 87 đó, bị bạn đánh, thằng nó tên Đức nhớ. Lý do mà nó đánh là gì? Ai biết nó. Học mẫu giáo xong rồi bị bạn đánh, ba lên cho lên nghỉ học cái năm lớp lá nó luôn. Cho nên học lại 1 năm lớp lá nữa. Trời ơi. Là có nghĩa là ở lại lớp lá. Mình chọn cho nhau mỗi đứa một hay là cái đó là demo nháp. Demo nháp đi. Rồi giờ tôi hiểu rồi. Hiểu rồi ha. Điểm đầu tiên khi bạn nhìn vào một cô gái là gì? 1, 2, 3 cái mông. Không có chịu. Đàn bà mê vú là ông mê mông là không có. Đúng, đàn bà mê vú, đàn ông mê mông. Đó thấy là khác liền. Từ căng quá. Sao bị bóc câu hỏi này Dustin hỏi. Hay mà không, đây là biên tập hỏi, Dustin không biết cái gì đây hết. Bây giờ chúng ta phải chọn cho nhau mỗi người một ly. 1, 2, 3, 4 cái này cho Dustin. Vậy Dustin sẽ chọn ly 2 cho Uyên Linh. Ê, cái này là mấy người này xếp nè, mấy người này biết thứ tự nè. Unfair. Cheers. Người thôi đã không muốn uống rồi. Chấp nhận luật chơi mà. Nhẹ mà smooth quá. Phải thần thái lên chứ không có miệng như vậy. Vô, chấp nhận luật chơi mà, đàn ông lên. Chỉ còn 2 ly thần thánh thôi. Đồ quý. Không sao, cố lên, bây giờ phải cố gắng chọn cho đúng. Là Dustin ha. Nói đến siêu mẫu bạn nghĩ đến ai đầu tiên? Này là trong, giờ mình tính trong nước hay là để tôi suy nghĩ coi. 1, 2, 3. Quay Ok. Yến thôi, siêu mẫu mà. Thì tôi thích bạn Yến. Tôi cũng thích, hàng xóm tôi nữa. Mà bảo đàn ông nữa. Hàng xóm cũ tôi nữa. Vậy hả? Bằng tuổi tụi mình luôn á. Ừ đúng rồi, 88 tụi mình luôn. Tôi thích những người phụ nữ đàn ông á. Để tôi kể cho nghe, ác mộng của tôi là gặp con Yến trong thang máy. Nó cao 1m90 gì đó, tôi 1m50 ở dưới. Bạn 78 mà. Thì nó đi giày vô nữa. Xong có một hôm gặp nó đi diễn. Bước vô thang máy cái chào Yến. Linh hả? Mà cái giọng của nó còn đàn ông hơn giọng mình. Linh hả? Đi đâu vậy? Đúng cái mặt đó luôn. Yến đi diễn. Chúc may mắn. Tin Linh có không? Chúng ta thoát rồi, chúng ta rồi ăn mừng cái coi. Vô. Phụ nữ đẹp nhất khi nào? Từ nha. Sẵn sàng không? Từ từ cho Linh suy nghĩ, cái đã đọc suy nghĩ của Dustin đã. Phụ nữ đẹp nhất khi nào Dustin? Từ từ, một cái từ nào mà nó ngắn gọn đúng không? Được chưa? Phụ nữ đẹp nhất khi nào? Phụ nữ đẹp nhất khi nào? 1, 2, 3. Có bầu. Trời ơi, khi phụ nữ có bầu quá đẹp luôn đúng không? Nhưng mà đó mới là phụ nữ nhất. Phụ nữ khi họ ngủ thôi. Đàn ông vậy thôi. Họ nhắm mắt họ ngủ chứ không phải là họ ngủ, họ đi nhắm mắt họ ngủ là gì cũng có chứ. Ok, mời. Đợi chút xíu. Không có được ngửi. Không có ngửi nha, nhưng mà ở đây có bám ở trên thành, có giọt bám ở trên thành, còn những cái này không có bám ở trên thành. Ủa nhưng mà có bám chứ không bám thì sao? Đúng rồi. Trời ơi. Suy nghĩ 5 giây suy nghĩ. Hóa học, em yêu khoa học nè. Mà hồi xưa có học. Hồi xưa học ban D hóa với lý với toán là ngu vô cùng. Nước với rượu cái nào nhẹ hơn? Nếu rượu sẽ bốc hơi trước nước, vậy là nước sẽ không có bám trên thành ly mà. Cô chọn đi rồi đáng nữa cô ăn hết. Ôi càng nói nhiều càng thấy ngu luôn á nha. Bây giờ chọn nhá. Ly này cho Dustin. Đi 1.
Vâng, Uyên Linh ly số 1, 2, 3. Không. Linh tự chọn. Có vẻ hèn, có vẻ hèn. Linh tự chọn mà. Rồi ok, nhường á. Cái này của Linh nha. Đúng rồi. Trời sao cái này nóng vậy? Trời cái này rượu rồi. Rượu mà nóng gì? Ai bị rượu đế đâu mà, hay là cái gì mà nóng? Tôi thề là không. Cái này nước. Trời ơi. Sức mừng mày. Ê, cái này cũng nước. Vô. Nước mày ơi. Không, mùi đó là mùi rượu. Mùi rượu. Cô gái rượu uống rượu quen. Muốn chắc phải dùng cái ly màu đen quá. Màu gì cũng vậy thôi. Tôi nói là muốn mà dùng ly màu đen nha. Bây giờ là bạn sẽ làm gì một ngày sau thất tình? Còn gì nữa? 1, 2, 3. Uống rượu. Rượu hả? Tôi mà. Ok, shopping cũng hợp lý. Thì phụ nữ thì tôi thấy cái chuyện đó bình thường đúng rồi, cái gì càng đắt càng vui. Rồi bây giờ Uyên Linh chọn trái hay phải nè, bây giờ không có nhìn. Linh thuận tay trái thì Linh sẽ chọn tay trái cho Linh, tay Rồi. phải cho Dustin. Tay phải cho Dustin, tay phải là bên đây đúng không? Vô. Trời sao nó nóng quá vậy ta? Vô. Mày hả Bưởi? Cô này chơi chiêu dùng trí nhớ, nhìn xong mà nhớ rồi quay ra bày đặt ôm bên trái của Linh, bên trái phải của Dustin. Ghê gớm lắm, mai mốt tôi phải làm ly đen. Nước lọc mình xịn quá vậy ta. Nước lọc mà nặng quá. Kỳ vừa rồi có một cái headline nổi lên là Uyên Linh bình luận về Taylor Swift và sau đó fan của Taylor Swift thì vào tấn công Uyên Linh. Rồi cái chuyện đó như thế nào, rồi khi mà họ tấn công thì Uyên Linh nghĩ cái gì? Có buồn không? Linh không buồn một chút nào luôn, không có sao hết á. Cái đó là cuộc sống, nó sẽ luôn luôn diễn ra như vậy. Có một câu nói rất nổi tiếng về cuộc sống, đó là cuộc sống này nó vốn không công bằng. Chúng ta hãy biết ơn cuộc sống vì điều đó. Bất cứ điều gì xảy ra Linh cũng sẽ chấp nhận hết. Fan của Taylor Swift, fan Việt Nam thì có em còn chưa đọc tiếng Việt sỏi nữa. Đọc tiếng Việt còn chưa hiểu nữa. Chắc em vào Facebook của Linh, các em bảo vệ thần tượng của các em đó cũng không có gì sai. Có người comment rất đàng hoàng, rồi có người comment thì con nhỏ chưa được giáo dục tốt cho lắm. Không, có thể được giáo dục nhưng mà lĩnh hội chưa được tốt. Thì Linh cũng không có xóa những cái comment đó, Linh cũng không có block comment, Linh cũng không có block Facebook. Linh cứ để cho các em cứ thích nói gì thì nói, cứ làm gì thì làm. Linh cho rằng mấy em sinh đâu khoảng năm 2000 đó. Năm 2000 thì bố mẹ các em sinh năm cho là 7 mấy đi, chắc cũng có xài Facebook. Biết đâu họ thấy con họ comment những cái như vậy, họ sẽ biết cách giáo dục lại. Đây là cái bài học cho những người làm bố làm mẹ trong tương lai á. Khó nói lắm. Thực ra thì các em nhỏ, các em nói gì Linh cũng không có chấp. Linh chỉ có thấy duy nhất điều phiền phức thôi là trong cái status đó của Linh về cái CD của mình, thì có những người đàn anh đàn chị của Linh vào chúc mừng. Thì khi các em comment, mỗi lần mà có một cái notification gì mới thì họ cũng sẽ biết. Và với một cái lượng notification nhiều như vậy cũng sẽ phiền đến họ. Linh chỉ thấy duy nhất đó là phiền thôi. Ok. Dustin cũng biết Uyên Linh chơi thân với Quốc Thiên và Phương Linh. Linh Thiên. Thiên Linh. Rất là khó để có được tình bạn trong showbiz. Thì bây giờ Linh đã có rồi cho nên Linh không biết nó khó tới cỡ nào. Nhưng mà làm sao Linh có nghĩ là trước khi mà Linh Thi thân với lại Linh và Thiên thì mình có nghĩ là trong showbiz kết bạn nó như vậy không? Linh thấy mối quan hệ của Linh với đồng nghiệp á, nó rất là dễ chịu. Tất nhiên là không phải ai cũng thân, nhưng mà nếu mà gặp và giao tiếp như vậy nè thì trừ những người ghét mình, trừ những người nhìn mặt mình không ưa mình, còn những người bình thường thì Linh thấy ai Linh nói chuyện cũng vui vẻ hết. Tại vì nghệ sĩ vốn là những người cái trái tim rất là mềm yếu, rồi họ cũng thích chia sẻ, họ thích đùa giỡn. Uyên Linh nghĩ Quốc Thiên như thế nào? Quốc Thiên là một người rất là dí dỏm, tinh nghịch. So với Linh thì dễ chịu gấp 1000 lần, 1 triệu lần. Tự biết luôn hả? Biết. Tức là trong ba chị em thì mỗi người có một cái khó tính riêng. Mỗi người có một cái sự dễ chịu nó rất là lạ. Đã là kể Linh rồi, Uyên Linh dễ chịu cái gì nha? Cái đó chắc phải suy nghĩ lâu. Nhưng mà nói chung Quốc Thiên rất là dễ chịu. Ít nhất là trong ba chị em, người hiền nhất, dễ chịu nhất. Ai là khó tính nhất?
Linh nghĩ chắc Linh đó. Uyên Linh à? Chị Phương Linh thì kỹ tính nhất thôi. Còn Linh là khó tính nhất. Có kỷ niệm nào Uyên Linh khó tính mà bị người ta nói thẳng với mặt là sao khó tính quá vậy không? Nhiều quá không nhớ nổi luôn á. Linh là cái tuýp người là thích góp ý. Bà em góp ý hả? Hình như bị cái bệnh đó hay sao á. Thí dụ như vậy là sao? Thí dụ như là ví dụ Linh đi một cái nhà hàng ha, và cái nhà hàng đó có chủ là người quen của Linh ha. Nhân viên thế này thế kia Linh cũng góp ý. Góp ý public luôn không hay là Linh nói thẳng tại chỗ luôn, ngay tại vấn đề luôn. Linh nghĩ rằng nếu ai cũng dĩ hòa vi quý không, ai cũng thôi cho xong rồi không quay lại cái nhà hàng đó nữa thì cái nhà hàng đó sẽ như thế nào? Trong khi có những người như Linh sẽ bị ghét. Linh nói em phải thế này, em nên thế kia. Thì em nhân viên sẽ rất là tổn thương. Nhưng Linh muốn góp ý để cho dịch vụ của cái nhà hàng đó tốt hơn. Chẳng qua là hơi bộc phát tại chỗ chứ mình cũng không có elegant, mình không có sang trọng thanh lịch đến mức là cho tôi tờ giấy xong tôi viết kiểu góp ý. nói thẳng cái mặt luôn. Nói luôn tại chỗ chứ không phải là thẳng vào mặt. Xin đồng ý. Tôi cũng vậy, tôi cũng complain rất là nhiều. Nhưng mà nó chỉ vì sợ bị ghét thôi. Nhưng mà nhiều quá rất là mệt. Tại vì ở đây á hả, cái chuyện đi complain là chuyện bình thường, không có cái gì vừa mắt hết á. Sau cái hiệp 1 thì bây giờ chúng ta hiệp 2. Đây là trò chơi được gọi là thà chết còn hơn. Dustin và Uyên Linh sẽ thay phiên nhau đọc cái câu hỏi này cho đối phương. Trong thời gian quy định là có thể khoảng là 60 giây, được quyền chọn là tôi sẽ trả lời hoặc là tôi thà chết còn hơn. Tôi sẽ chọn cho Uyên Linh một cái món để Uyên Linh sẽ phải nếm. Đây là những câu hỏi nghiệt ngã. Mắm tôm. Ngược lại Uyên Linh cũng thế, Uyên Linh sẽ chọn trước cho Dustin một món rồi sau đó đọc câu hỏi. Trứng cút hả? Trứng cút. Trứng cút sống. Một là trả lời khoan. nước rồi, tương nói đi vừa nghe. Nước tương mù tạt, cái này uống được luôn, uống nguyên ly luôn. Đây là bún riêu xay nhuyễn, xin tô bún riêu. Bún riêu smoothie. Đây là beef smoothie, bò hầm. Bò này là bò đã trong hộp đã chín rồi. Ngày mai té ren. Mai té ren coi đi ha. Ơi. Còn đây là cá mòi smoothie. Đặc biệt cá mòi 3 cô gái. Bây giờ mình chơi 2 vòng hay 3 vòng? 3 vòng nè, giống như hồi nãy. 3 round, mỗi người 3 round. 5 round luôn. Chơi luôn. Quỷ ha. Ok. Chúc mừng mày. Bây giờ hãy nói là tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi chấp nhận luật chơi này. Giọng dạc lên, đàn ông lên. Tôi chấp nhận luật chơi này. Ok. Nước ở đây. Ok. Chúng ta sẽ bắt đầu với phụ nữ trước. Xin mời. Trứng cút. Ok. Vô. Ây da. Khách mời nào của Ba Stories là buồn chán nhất? Hoàng Yến chăng? Wow. Thử nói coi. Trời, tôi nghĩ là cái này là không nói được rồi đó. Trứng cút ha. Buồn ghét. Ăn Giang. Không có. Trời ơi, cái mặt té rè đó nha. Cười mà nhức đầu luôn. Mình là lady, mình là first lady. Sẽ chọn cho đi bún riêu xay nhuyễn smoothie. Một muỗng, hiểu không? Nó biết rồi á. Tôi không biết vì tôi sờ lên câu hỏi. Cái gì ghê vậy? Câu hỏi đắt giá nào. Một ca sĩ Việt Nam mà Uyên Linh nghĩ là nên làm công việc khác thay vì làm ca sĩ. Bây giờ trả lời. Hoặc là bún riêu smoothie. Quốc Thiên ơi, chị xin lỗi. Trời ơi. Quốc Thiên ơi, nha, xin phải trả lời lỗi. đúng nha, chứ không phải trả lời theo kiểu là hoa hậu bán mai. Người ta trả lời như thế nào đó là quyền của người ta. Ok, nếu mà nghĩ vậy thì đến ngày mai lên báo. Mình nói Quốc Thiên bỏ nghề ca sĩ. Nói thiệt, tôi có thể bỏ tiền ra để đi bài PR, ok? Đồng ý không? Nếu lúc không có trách nha. Mình đàn ông mà. Man up. Chứ mình đừng có nói theo kiểu mình lấy bạn của mình ra. Quốc Thiên cũng là bạn của tôi. Nếu mà không nói được thì bún riêu smoothie. 60 giây. Quốc Thiên ơi. Không.
Tôi không đồng ý Thi, tại vì tôi thấy Quốc Thiên hát rất hay. Tôi ăn đây. Ví dụ bún riêu smoothie vô nè, ngon lắm. Bún riêu này là nấu chín hết rồi, không có cái gì sống hết. An toàn thực phẩm, thơm mà. Đàn ông tôi thích. Nước đủ luôn đi. vô từ cheers. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Sẵn sàng tới mức độ nào? Chơi hết luôn, hai tay hai chân luôn. Cái mồi nha em. Oh. Ai mang cá đến cho con mèo hoang tàn ác. Từ từ ghê quá rồi. Câu này cũng dễ nhưng thôi được rồi, Linh cũng muốn nghe. Màn tỏ tình của Dustin và người yêu mà Dustin yêu nhất từ trước đến giờ diễn ra như thế nào? Oh my god. Ok, Dustin sẽ nói câu này. Cái mối quan hệ của Dustin với lại người yêu của Dustin hiện tại cũng là người Dustin yêu nhất luôn, là 4 hiện tại năm luôn rồi. hả? Lucky á. Lucky thế. Yeah, you know right, it's hard. Trong club, tình. trong club thực ra tụi tôi rất là dã man chứ tôi không có tỏ tình. Vô club được giới thiệu bởi một người quen và sau đó at the end of the club là tôi đè người đó ra trong toilet và tôi hôn người đó. Ồ, là từ được làm môi làm mái xong là đè luôn trong toilet luôn Đè hả? là hôn thôi. Lần đầu tiên gặp là chắc cũng phải 4 năm trước bạn, 4-5 năm trước. Ồ, thích ha, được làm môi làm mái à. Tôi hiện đại, tôi yêu hiện đại. Vinh hỏi cái này được không? Được, Vinh hỏi đi. Không tỏ tình, được là hôn luôn. Đúng. Nhưng mà hôn xong ngày hôm sau tỉnh dậy, tỉnh rượu hết rồi như thế nào nữa? Sau đó là đi với người đó 5 ngày liên tiếp, spend time với người đó 5 ngày liên tiếp. Có là một người lạ từ ngày trước. Cái này là love at first sight rồi, là giống như là tiếng sét luôn đúng không? Đúng. Sau khi mà 5 ngày đó thì người đó với tôi có một thời gian để suy nghĩ, deliberate, lựa chọn, suy nghĩ và cuối cùng đi đến quyết định là quen nhau đến bây giờ là 4 năm. May mắn thế. Xin chúc mừng nhá. Ok, Thank you. tới lượt Linh Linh. Dustin sẽ chọn cho Uyên Linh cá mòi. Linh sợ cá nhất trên đời luôn á. Vụ đánh ghen mà nhiều người đồn đoán về Uyên Linh có phải là sự thật? Không. Ủa sao chứ? Vậy là sao? Giống như là bắt. Không. Ok, I respect you. Cho hôn tay luôn á. You're over. Bây giờ Tới lượt Linh nữa đúng phải rồi. không? Chọn trước một món đã, bỏ xuống chọn trước một món đã. Trộn hai cái được không? Là cái nào như nào? Trứng với cá. Bụng trứng cá. Tôi chơi luôn, khô máu gì ba luôn. Chắc chưa? Chắc. Tôi chúc mừng mày. Thật chúc mừng mày. Bây giờ Linh mới đọc nữa. Sau việc nào phẫu thuật thẩm mỹ xong mà Dustin thấy là còn xấu hơn lúc trước. Trời đất ơi, con này xuất sắc quá, đắt giá quá. Chứ Uyên Linh có nghĩ ra được người nào chưa? Trừ tôi. Con nghĩ rồi. Có nghĩa là có một người đó thật sự xin trên lỗi, đời. con nghĩ Tôi nói thiệt là tôi muốn lú Thi lắm nhưng mà nó chưa phẫu thuật. ăn phải không? Một Ok lần lắm. sống thật với chính mình đi, nói thẳng nói thật Không ra. phải chuyện liên quan đến mình đâu. Lỡ mốt mình cũng đi phẫu thuật xấu banh xong rồi người ta nói về mình vậy. Thì kệ thôi, mình thích thì mình phẫu thuật thôi, còn ai nói xấu kệ người ta. Tôi sẽ ăn. Tôi nghĩ là để cho Quỷ bác này sĩ hèn, phẫu thuật. quỷ này hèn, ăn đi. Cái này, cái này Trứng, cá đã Dustin. Từ từ nha. Một mai qua cơn mê đêm. Thanh quá. Cũng thương thôi. Muốn trả thù. Để chọn câu hỏi nữa, Thế Linh có chọn không? Câu này là câu không. Một kỷ niệm xấu hổ của Uyên Linh khi đi diễn. Đi diễn á, nếu mà chị hát sai lời, sai tông là Linh đã xấu hổ rồi. Quên lời là đã xấu hổ rồi. Nhưng mà có một lần mà Linh xấu hổ nhất luôn, mới gần đây. Tức là tối hôm trước Linh vừa ở đâu á, đại khái là trong mấy ngày đó Linh chạy show quanh Việt Nam rất là nhiều. Xong sáng hôm đó Linh bắt chuyến bay sớm nhất từ Đà Nẵng ra Hà Nội. Make up cho nó
Make up trên máy bay luôn. Make up trên máy bay được hả? Make up trên máy bay luôn. Đáp xuống Hà Nội cái là đi về chỗ khách sạn nó rất xa, vào một cái là hát liền. Thì hôm đó hát mở bán cái biệt thự gì á, toàn là khách VIP thôi, và người ta chỉ yêu cầu Linh hát có 2 bài thôi. Linh hát sai lời cả 2 bài. Ủa bài hát sai lời? Hát sai lời là đứng một chỗ luôn, với nhạc chạy mà ca sĩ chưa lốt lời luôn. Xong rồi hôm nay Linh rất là vui, Linh được ở đây vinh hạnh hát cho mọi người nghe, đặc biệt là villa bla bla bla. Linh cũng thích villa. Và sau đây Linh hát bài Hà Nội mà bán villa ở Phú Quốc. Ok, sau đây hát bài Hà Nội, hát sai lời luôn. Có ai phát hiện cả ra? 2 bài đều hát. Tại sao không phát hiện ra? Tại vì là đây không phải chỉ hát nhầm nhá, mà là Linh không nhớ ra lời. Linh đứng một chỗ luôn. Chết rồi, tại sao lại như vậy? Tại vì buổi sáng sao hôm đó bị như vậy. Chỉ hát có 2 bài thôi, mà 2 bài sai lời cả 2 bài. Chết rồi. Đó, xấu hổ nhất luôn á. Quê lắm. Hát xong Linh ra sân bay liền luôn. Trên đoạn đường từ khách sạn ra sân bay là Linh khóc luôn mà. Tại vì bầu show biết Linh hát sai lời đòi trừ tiền Linh. Nếu mà hỏi Uyên Linh có ngại khi mà chia sẻ những câu chuyện của Linh tại Bar Stories hay không thì vừa có vừa không. Nó cũng giống như trong cuộc sống thôi, có những chuyện mình không thể chia sẻ được. Nhưng mà hầu hết với tính cách của Uyên Linh thì Linh chọn là đối mặt với cái câu hỏi và trả lời chân thật nhất mà mình có thể. Thích và không thích điều gì ở Bar Stories, không có cái gì không thích hết đó. Cái gì cũng vui hết, rượu ngon, Dustin pha đồ cũng được, rồi mấy cái đồ ăn cũng vui, không có cái gì không thích hết, cái gì Linh cũng thích, rất là vui. Uyên Linh muốn là Dustin đừng có giận Uyên Linh về cái chuyện 7 năm trước quay MTV đột kích nữa, bởi vì lúc đó Uyên Linh mới đi làm, Uyên chưa từng là ca sĩ, chưa từng là nghệ sĩ, Uyên Linh chỉ là sinh viên thôi. Cho nên là khi mà có ai đột kích quay Uyên Linh vừa mới từ sân bay bước xuống, từ máy bay bước xuống, xấu xí như vậy, tóc tai bù xù như vậy, cho nên Linh chỉ muốn nói là bây giờ sau 7 năm đi làm, Linh nghĩ là Dustin cũng đã hiểu được cái tấm lòng của Linh đối với âm nhạc rồi, thì đừng có giận Linh nữa, chỉ có vậy thôi. Nếu các bạn thích video vừa rồi thì đừng quên bấm subscribe, đăng ký Dustin on the go hoặc là xem thêm những clip ở ngay đây nhé. Và đừng quên để lại bình luận cho Dustin ngay dưới video này. Thank you.